Chào các bạn, mình là Chiết Lương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái ảnh phong cảnh từ hình trắng đen. Mình sẽ lên màu cho ảnh thành một cái bức tranh có màu sắc cây cối bầu trời như bức ảnh ở trên này đây. Thì đối với hình mà ảnh chân dung người thì chúng ta lên màu thì nó dễ hơn. Đối với ảnh phong cảnh thì nó nếu tùy theo thôi, bức ảnh phong cảnh nó sẽ có rất là nhiều chi tiết, nhưng mà đối với cái ảnh này, ảnh phong cảnh này thì nó tương đối dễ làm. Bây giờ các bạn hãy làm theo mình nhé.
Đến đây thì mình đã hoàn thành xong cái bức ảnh phong cảnh. Mình chuyển từ ảnh trắng đen qua lên màu cho nó, mình chỉnh hình một trời, mình cây cỏ. Thì nó với bức ảnh này đây, nó chỉ có là cây cỏ, màu xanh lá cây và cái ảnh bầu trời. Thì mình chỉnh nó có mây trắng màu sẵn rồi, thì nó tương đối là dễ làm. Các bạn nếu thích video thì hãy like và chia sẻ giúp mình, nhớ đăng ký kênh và nhấn chuông theo dõi video tiếp theo của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.